Liên tục chương trình, chúng ta sẽ cùng đến với ca cảnh Cô Út Củ Chi, nhạc Quyên Chấn Phong, lời vọng cổ Lâm Viên, với phần trình bày của nghệ sĩ nhân dân Thanh Ngân, nghệ sĩ ưu tú Tấn Giao, Thanh Ngọc và ca sĩ Long Nhật. Mời quý vị cùng thưởng thức. Giao ơi! Gì? Giao ơi là Giao! Chị kêu tên tôi hoài không? Trời ơi, đi mà lâu dữ vậy, nhanh lên! Trời ơi, từ từ phải ngắm nghía cho lâu lâu về quê hương Củ Chi của tôi đẹp quá trời quá đất. Đi từ từ không? Đi từ từ thôi. Nè, trơn nè, đường trơn nè. Trời ông la hoài đi, đi với ông, tôi tưởng tôi bắt cóc nít tầng nội. Đừng có la nữa. Trời ơi, đây nói thiệt với ông là Củ Chi quê tôi về hoài hả? Trời ơi, chắc chắn đó nha, phải không á? Ừ. Sắp tới rồi, sắp tới rồi. Từ thành phố đi dài dài về tới đây. Ông không thấy phong cảnh hai bên đường đã thay đổi hay sao? Từ phố xa nhà hiền là cao, đi tới đây là nó thấp xuống từ từ. À, nó thấp xuống mà nó bè ra bự bự. Có sân có vườn thiết là thơ mộng, cánh đồng nối tiếp dòng sông màu xanh xanh thắm bạc ngàn. Củ Chi anh hùng tự hào quê hương đất thép, đất nở hoa hồng từ lòng người phơi phới. Chung sức dựng xây một vùng nông thôn mới, về đây rồi tôi sẽ giới thiệu cho ông một bông hồng là cô Út Củ Chi. Cô Út Củ Chi? Trời ơi, làm hết hồn hết vía. Ờ, cô Út Củ Chi đó. Củ Chi quê tôi dùng đất anh hùng ca. Củ Chi quê tôi là đất thép thành đồng, người dân quê chất phác thiệt dễ thương, ai cũng gọi tôi là cô Út Củ Chi. Nước da ngăm ngăm đầm thắm áo bà ba, chiều khó sớm hôm tần tảo bên ruộng đồng, thương bờ đê nghiêng nước con đò nghiêng, nhớ hoài lời ru bầu sữa của mẹ hiền. Củ Chi về tôi nghĩa tình, người quê tháng năm lo dầm sương dại nắng, mưa gió thuận mai mừng cây trái đường. Củ Chi quê tôi, cô Út chung tình, mời ai ghé qua đến thăm vùng đất thép, hiểu thêm con người hiếu khách tinh thiệt ngài, hiểu thêm chân tình về em cô Củ Chi. Anh Nhất! Trời hết hồn à. Trời ơi, mới về quê đó hả? Út Ngọc. Dạ. Em khỏe ha? Dạ em khỏe đây à. Anh nói cho hai đứa nghe nè. Út dạ, dạ. Út Ngọc anh nói cho nghe. Dạ. Hôm nay anh về Củ Chi thăm quê mình, anh không đi một mình. Ôi, anh đi với ai vậy? Anh đi với bạn anh nữa, đẹp trai lắm, để giới thiệu cho nghe. Nghe chữ dạ. Đẹp trai là em thích rồi à. Đâu, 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 bạn đây, anh. Nè, kia. Giao, Tấn Giao xuống đi, anh giới thiệu nhanh lên. À, anh Tấn Giao. Tấn Giao nè. Tấn Giao. Dạ. Anh rồi. Anh tên là anh Tấn Giao. Đúng à? Đúng rồi. Anh Tấn Giao anh đó Tấn chị. Tấn Giao. Anh nhớ em không? Nhớ em không? Trời đất ơi, em nhớ anh quá chừng luôn à. Trời ơi, trời, anh Tấn Giao ơi, sao anh đẹp trai quá. Ủa, sao làm như quen đâu đời nào vậy trời? Quá à. Dạ, cảm ơn chị ơi. Tôi cũng vừa đủ xài thôi. Chị ơi, lạ, chưa quen, lạ, chưa quen. Bớt lại đi. Nha. Dạ, cảm ơn cô quá khen. Dạ, cô đây có phải là cô Út... Dạ, Út Ngọc á. Út Ngọc phải dạ. Không? Trời ơi, dễ thương quá, trời quá đất à. Vui tính quá. Dạ. Quạt mát quá. Còn cô đây là... Dạ, em tên là Út Ngân. Ừ,
trời ơi, Út Ngân giới thiệu một cái nghe cảm tình liền vậy à. Anh bữa nay về quả là tiếng đồn không sai nghe. Về Củ Chi thấy khác lạ không? Quá trời đẹp luôn rồi. Quỷ Củ Chi quê mình giờ nó quá trời sang mình, tôi dạ. Nhìn không có ra luôn đó. Dạ. Ê, cô ơi. Dạ. Cho tôi hỏi thăm cái cô cô là cô Út Ngân phải không? Dạ phải. Ờ quả là tiếng đồn không sai, dễ thương quá trời quá đất, gặp cô tôi mát lòng mát dạ luôn vậy à. Miệng cười có duyên quá trời mà có đồng tiền nữa đó Nhật. Ha, dễ thương quá. Như hai chị hai người chắc ở thân với nhau, quen nhau rồi cho nên hai người cái bộ giống giống chị em quá trời quá đất luôn à. Giống chị em hai hai người giống y chị em vậy. Vậy chị giới thiệu cho thân giao biết về chị liền. Cho tôi hỏi cái giới thiệu bản thân. Má của cô Út Ngọc có tên tên gọi là gì? Dạ má em tên Út Nga. Út Nga. Còn má của Út Ngân? Dạ kính thưa anh Tân Giao, má em cũng tên là Út Nga, nhưng tính theo thứ tự anh chị em mà dì cậu của em á trong gia đình á thì má em là thứ bảy kế bên chủ nhật. Ê thấy giỡn không có vui à, có gì đâu mà không vui, hai đứa nó nói thiệt đó. À anh Giao, em vẫn chơi đó. Ờ vẫn chơi chút xíu à, vui mà vui. Dạ. Vui. Hình như là anh Giao đang thắc mắc gì đó ha. Sáng sớm giận không có vui gì hết. Đúng không Út Ngân? Phải không Út Ngọc? Má cô là Út Ngà, mà má cô cũng là Út Ngà. Không lẽ hai cô có chung một người má hay sao? Mà cùng tên cùng thứ, tôi hỏi thiệt mà mấy cô có nhấp nhứ hả? Từ Sài Gòn tôi xuống tới Củ Chi, mấy cô giờ không có vui gì. Anh ơi, má của Út Ngọc đây thì cũng chính là má của em. Vậy trong hai cô ai là em ai là chị? Cô nói vòng vòng tôi không hiểu gì hết trơn hả? Em là Út Ngân, còn chị đây phải là thứ 9, thứ 10, chớ sao cũng là Út luôn. Anh Giao ơi, cái miệng anh cười ngay lúc này thiệt hết sức dễ thương. Giỡn không vui mà cứ giỡn hoài. Anh ơi, nếu tính theo thứ tự anh chị em đó thì chị lớn nhất của em là thứ 2, kế đó là anh thứ 3, rồi chị thứ 4, còn chị Ngọc thì thứ 5, còn em đây mới thiệt là thứ Út. Anh về Củ Chi ăn mắm chua rau mướp rang nhớ giùm em, hãy nhập gia thì tùy tốt gặp con gái dễ thương, anh cứ gọi là Út cho thân tình. Má của em đó nha là thứ bảy trong gia đình vậy đó chứ, mà người ta cũng kêu là Út Ngà xinh đẹp, vớt trong đào hầm không có kém gì ai đâu, đó chỉ là cái tên để biết gọi nhau. Quan trọng nhất là ai cũng hiền hậu ngọt ngào, cái nghĩa cái tình dễ mến dễ trao, cái xứ nhiều bao cũng không thua kém bến. Ủa, nói vậy là sao cô hai Út? Ý lộn, hai cô Út. Tao đố mày đêm hôm cho rành hết nơi đây, có bao nhiêu cái bào bao bên xưa nơi này, có thưởng gì không đây, sao mà khó quá tay. Anh mới vừa về vùng quê em, chưa tỏ tường còn chưa biết tên, Tân Phú Trung nè Thái Mỹ còn xa, đường lên địa đào anh phải đi mà đi ngã nào, không rành so dám tự tin, thôi nhờ em chỉ giùm cho. Gặp mấy cô Út nhà tao á, mày đừng có dễ bừa nói bậy, thà cúi mặt quanh tay mà kiểu nó dạy cho rằng. Chị mà dữ vậy. Ê lố rồi nghe. Sông nước Củ Chi tụi nó biết ngon ngành.
đất ruộng. Nghe nè em, bào tre, bào lách, bào tròn, bào trăng, bào chứa vẫn còn, bào đung, bào cạp qua tới bến đình, bến thang, bến cỏ, còn chỗ nào mình xót hay không? Hay quá hay, phần thưởng cho anh nè, để em dẫn anh đi du lịch một vòng nha anh. Sớm hôm tần táo bên ruộng đồng, thương bờ đê giếng nước con đò nghiêng, nhớ hoài lời ru bầu sữa của mẹ hiền. Cố chi quê tôi chẳng chưa nghe từng người quê tháng năm lo dầm sương dại nắng, mưa gió cùng mai mừng cây trái được quê tôi, cô Úc chung tình, mời ai ghé qua đến thăm vùng đất thép, hiểu thêm con người hiu khách tinh thiệt ngài, hiểu thêm chân tình về em cô Úc Củ Chi. Hai cô Út ơi, sông Sài Gòn chảy qua An Phú, về Củ Chi thăm đường xưa bến cũ, mà tôi thấy lòng sao thêm thương mến đất qua trên từng nét môi cười. Đất thép kiên trung anh hùng trong chiến đấu, đất thép nghĩa tình cuộc sống mới hôm nay. Tân công hội âm về lan tỏa ngã hương bay, Hòa Phú Trung An mê say dòng nhựa chay. An Nhân Tây anh mới về đã thấy, cô Út Củ Chi đang đợi đang chờ. Một dòng sông chung nguồn nước đang xuôi về, tình quê tấm lòng son muôn đời cũng chung cầu thề. Người ta còn luôn thương nhớ câu hò tiếng đưa, bến cũ năm xưa đò đưa đã quay về chưa. Lúa lên xanh ngờ như bờ môi vừa quê hương sắc, Củ Chi ta về sao nghe thêm nặng tình quê. Lấy nghĩa nhân để trải đầy nhân nghĩa, đem yêu thương mà đổi lấy chân tình. Em ơi, cố quê mình, em đang thiếu dệt dáng hình trong anh. Anh hùng ca Củ Chi quê tôi là đất thép thành đầu, người dân quê chất phác thiệt dễ thương, ai cũng gọi tôi là cô Út Củ Chi. Nước da ngâm ngâm đầm thắm áo bà ba, chiều khó sớm hôm tần táo bên ruộng đồng. Cố Chi
sương dài nắng, mưa gió thuận mai mừng cây trái đường. Cố Chi quê tôi, cố Úc trong tình, mời ai ghé qua đến thăm vùng đất thêm, hiểu thêm con người, hiểu khắp tính thiên ngài, hiểu thêm chân tình về em cố Úc.